Chào mừng bạn đến với Giọng Nam Audio, cùng bắt đầu câu chuyện hôm nay nhé. Ngày xưa, trong một khu vườn nơi vạn vật còn đang định hình, có một sinh linh tên là Hoa Hồng. Y là hoàng tử của các loài hoa, được mẹ thiên nhiên ban tặng cho một vẻ đẹp thuần khiết đến nao lòng và một làn hương khiến mây trời cũng phải ngừng trôi. Thân y mướt xanh, mềm mại và trơn láng. Hoa Hồng tin rằng mình được sinh ra để ban phát hương thơm và nhận về yêu thương. Và người ta tìm đến. Họ quỳ rạp dưới những cánh hoa rực rỡ của y, thì thầm những lời say đắm. Hỡi Hoa Hồng, một người nói, ta yêu hương thơm của ngươi. Dứt lời, kẻ đó dùng tay thô bạo vò nát những cánh hoa mỏng manh nhất, chỉ để hương thơm ướp đẫm bàn tay mình. Hỡi Hoa Hồng, một kẻ khác nói, ta yêu sắc đẹp của ngươi. Dứt lời, kẻ đó dùng sức bẻ gãy cành hoa kiêu hãnh nhất, mang đi làm của riêng. Hoa Hồng đau đớn, y run rẩy, nhưng y tin rằng đó là tình yêu. Y ngây thơ không hiểu tại sao tình yêu lại đồng nghĩa với sự chiếm đoạt. Tại sao tình yêu lại khiến y đau đớn đến vậy? Rồi hết kẻ này đến kẻ khác kéo đến. Họ nói yêu, nhưng bàn tay chỉ biết vươn ra cướp đoạt. Họ giẫm nát lá non, họ bẻ gãy thân mềm. Họ dùi dập y, cho đến khi vị hoàng tử rực rỡ chỉ còn là một gốc cây trơ trụi, tàn tạ, rỉ nhựa đau thương. Khi không còn gì để lấy, họ biểu môi bỏ đi, tìm kiếm những đóa hoa xinh đẹp mong manh khác. Hoa Hồng đau đớn nhìn những người đã từng nói yêu mình, lại lạnh lùng quay lưng sau mình trở nên xấu xí. Đau buồn y lết tấm thân đầy sẹo của mình đến góc khuất nhất của khu vườn, nơi chỉ có đất đá khô cằn. Y cuộn mình lại, cố che giấu sự xấu xí này. Chính lúc đó, y gặp Bụi Gai. Nếu Hoa Hồng là hoàng tử hoa được nhiều người săn đón, thì Bụi Gai là một kẻ lang thang bị chán ghét và ruồng bỏ. Hắn không có hoa, không có hương. Toàn thân hắn là một mớ cành cây khô khốc, xù xì và chi chít những mũi gai sắc lẹm đáng sợ. Chẳng ai dám đến gần hắn. Thấy Bụi Gai tiến lại, Hoa Hồng sợ hãi co rúm. Y đã quá sợ hãi những kẻ muốn lại gần mình. Đừng làm hại ta. Bụi Gai không nói gì. Hắn chỉ lẳng lặng đứng cách y một khoảng, rồi từ từ vươn những cành cây gai góc của mình ra. Hắn không chạm vào y. Hắn chỉ dùng thân mình tạo thành một vòng rào xù xì bao bọc lấy gốc cây tàn tạ của Hoa Hồng. Hắn dùng thân mình che gió lặng cho y, dùng gai nhọn của mình ngăn những con thú tò mò. Hắn không đòi hỏi hương thơm, cũng chẳng ca tụng sắc đẹp. Hắn chỉ im lặng ở đó, một sự bảo bọc thô ráp mà vững chãi. Dưới vòng tay gai góc ấy, Hoa Hồng lần đầu tiên cảm thấy an toàn. Y không còn phải run rẩy mỗi khi nghe tiếng bước chân. Y bắt đầu hồi phục. Từ thân cây đầy sẹo, một mầm xanh nhú lên, rồi một chiếc lá non, và rồi một nụ hoa e ấp bắt đầu hé nở. Nụ hoa lần này được nuôi dưỡng bằng bình yên, còn rực rỡ hơn cả ngày xưa. Hương thơm thanh khiết lại một lần nữa lan tỏa. Và dĩ nhiên, những kẻ tham lam kia lại tìm đến. Nhìn kìa, nó lại nở hoa, thật xinh đẹp. Chúng reo lên, ánh mắt đầy dục vọng. Chúng lao tới, nhưng lần này Bụi Gai đã đứng chắn trước mặt. Hắn xòe rộng những cành gai, quyên quyết không cho ai bước qua. Cút ra, thứ gai góc xấu xí. Những kẻ đó tức giận. Chúng dùng gậy gộc, dùng những hòn đá nhọn, cố bẻ gãy từng cành gai của Bụi Gai. Rắc, một cành gai lớn của Bụi Gai bị đập gãy. Hắn đau đớn oằn mình, nhưng quyết không lùi một bước. Rắc, thêm nhiều cành nữa bị bẻ gãy. Thân thể hắn bị dập nát, nhưng hàng rào phòng thủ vẫn kiên cố che chắn cho đóa hoa sau lưng. Hoa Hồng đứng sau lưng hắn, run rẩy. Y nhìn tấm lưng xù xì đang hứng chịu mọi đòn roi vì mình. Y nhìn thấy Bụi Gai sắp bị đánh gục. Y đã từng bỏ trốn, y đã từng yếu đuối, y đã từng luôn chờ mong người khác bảo vệ mình. Nhưng ngay lúc này, nhìn người bảo vệ duy nhất của mình sắp tan nát, trái tim mềm yếu của Hoa Hồng bỗng nhiên cuộn lên một luồng sức mạnh nóng bỏng. Không, y không thể như vậy nữa. Yếu đuối không thể bảo vệ được ai, y muốn trở nên mạnh mẽ. Ngay khi kẻ cầm đầu giơ cái gậy to nhất lên định đập nát gốc của Bụi Gai, Hoa Hồng đã làm một việc mà không ai ngờ tới. Y lao ra, y không chạy trốn, y lao thẳng về phía Bụi Gai, dùng thân mình mềm mại trơn láng ôm chầm lấy thân cây gai gốc đang bị thương nặng của hắn. Y dùng tấm thân không một chút phòng bị của mình để che chắn cho người đã bảo vệ mình. Đừng! Y hét lên. Y nhắm chặt mắt, chờ đợi cơn đau từ những chiếc gai của Bụi Gai đâm vào mình, chờ đợi những cú đập của kẻ thù. Nhưng không có gì cả.
chỉ có tiếng la hét kinh hoàng của những kẻ tấn công. À, gai, cái gì thế này? Hoa hồng từ từ mở mắt, y vẫn đang ôm chặt bụi gai. Những chiếc gai của bụi gai không làm y bị thương, chúng dường như đã mềm đi khi y chạm vào. Nhưng điều kỳ lạ là, từ chính thân cây xanh mướt của y, từ những cành lá non nớt của y, vô số những chiếc gai sắc nhọn, kiên cường đã mọc ra. Chính trong khoảnh khắc y quyết định bảo vệ người khác, y đã tự mình mọc nên lớp áo giáp mạnh mẽ nhất. Những kẻ tham lam kia, bàn tay chúng vươn tới định bắt y, giờ đã bị chính những chiếc gai của hoa hồng đâm sâu, máu chảy ròng ròng, chúng hoảng sợ tột độ. Một đóa hoa mềm yếu sao có thể đột nhiên mọc gai? Chúng khiếp đảm, la hét rồi bỏ chạy tán loạn, không bao giờ dám quay trở lại. Trong góc vườn yên tĩnh, hoa hồng từ từ buông bụi gai ra. Y nhìn những chiếc gai sắc bén trên thân mình, rồi lại nhìn bụi gai, y không còn sợ hãi. Y đã hiểu ra, vẻ đẹp không phải là một cái tội, sự yếu đuối mới là thứ mời gọi bi kịch. Tình yêu chân chính không phải là chiếm đoạt, mà là cùng nhau trở nên mạnh mẽ. Từ đó, hoa hồng vẫn nở rộ rực rỡ, vẫn tỏa hương thơm ngát. Nhưng y không còn là vị hoàng tử yếu đuối ngây thơ ngày nào. Y đẹp và y kiêu hãnh với lớp áo giáp bảo vệ của mình. Và y đã dùng chính sức mạnh mới đó, cùng bụi gai kiên cường, bảo vệ cho nhau, sống hạnh phúc mãi mãi về sau, trong góc vườn bình yên của riêng mình. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe câu chuyện ngày hôm nay. Nếu bạn thấy hay, đừng quên like, đăng ký kênh và chia sẻ. Hẹn gặp lại mọi người trong những video đọc truyện tiếp theo. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn và một ngày thật an lành.